Mỗi câu nói đều khiến người ta có phần ngộ, hiểu được chân lý nhưng lại khó thực hiện. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta, quý vị thân mến. Trong cuộc đời ngắn ngủi này, chúng ta thường phải đối mặt với những câu hỏi không có lời giải đáp, nhưng chúng ta phải kiên trì tiến về phía trước. Cuộc sống là phù du nên chúng ta nên vui vẻ nhất có thể thay vì đắm mình trong nỗi buồn. Sức mạnh bên trong cho phép chúng ta không bị ảnh hưởng bởi lời nói của thế giới bên ngoài, và sự tích lũy trí tuệ giúp chúng ta suy nghĩ độc lập. Tuy nhiên, đôi khi đứng ngoài nỗi đau và khuyên nhủ người đang đau khổ thì chúng ta không nên dễ dàng khuyên người khác làm điều tốt mà chưa từng trải qua nỗi đau của họ. Đôi khi, chúng ta có thể dùng điều tương tự để an ủi người khác, nhưng lại không thể thuyết phục bản thân tin vào điều đó. Đây là một tâm lý mâu thuẫn thường khiến chúng ta bối rối. Sự đơn giản của tâm hồn khiến thế giới trở nên đơn giản hơn và hạnh phúc vô tình gia tăng. Tự do nội tâm mang lại tự do cho cuộc sống và bạn có thể tìm thấy hạnh phúc dù ở bất cứ đâu. Tuy nhiên, đôi khi, dù trên môi nở nụ cười nhưng những lo lắng trong lòng cũng không thể quên được. Đôi khi, niềm hạnh phúc mà chúng ta mong đợi không xuất hiện, nước mắt lại bất ngờ rơi xuống. Đôi khi, niềm tin của chúng ta vào mọi người không được đáp lại và những lời hứa mà chúng ta đưa ra không được thực hiện. Cuộc sống đầy những khoảnh khắc bất lực. Một trong những điều đau đớn nhất là cảm thấy khó chịu và tổn thương khi cho rằng mình xứng đáng được nhận sự tử tế và tình bạn. Chúng ta mong đợi sự ấm áp và hỗ trợ nhưng lại nhận được sự thờ ơ và phản bội. Có một sự khác biệt tinh tế giữa lời nói dối và lời thề. Cái trước được người nghe coi trọng, trong khi cái sau được người nói coi trọng. Trên đời này, có rất nhiều người bị tổn thương vì lời nói dối, nhưng cũng có nhiều người cảm thấy hạnh phúc vì lời thề. Khi người khác nói bạn đã thay đổi, thường là do bạn không sống theo mong đợi của họ. Mỗi người đều có quỹ đạo phát triển riêng và sự thay đổi là điều không thể tránh khỏi. Cuộc sống vốn dĩ đầy rẫy những trở ngại, khó khăn, không phải lúc nào chúng ta cũng phải theo đuổi sự thấu hiểu và thừa nhận của người khác. Sống cuộc sống của chính mình một cách lặng lẽ mà không bị ảnh hưởng bởi thế giới bên ngoài là một loại khôn ngoan. Hãy giữ bình tĩnh trong lòng và năm tháng sẽ ổn thôi. Hạnh phúc đích thực không nằm ở sự dư thừa vật chất hay mọi việc diễn ra suôn sẻ mà nằm ở sự bình yên nội tâm và bản sắc riêng. Lương tâm trong sạch là niềm hạnh phúc lớn nhất. Đừng suốt ngày phàn nàn rằng cuộc sống không công bằng với bạn, bởi cuộc sống không được thiết kế để quan tâm đặc biệt đến bất kỳ ai. Chúng ta phải làm việc chăm chỉ để theo đuổi hạnh phúc của riêng mình. Lãng mạn là một trải nghiệm cảm xúc đẹp đẽ nhưng không phải lúc nào nó cũng tồn tại. Cuộc sống không thể lúc nào cũng tràn ngập sự lãng mạn và nó cũng cần phải đối mặt với thực tế khi người khác ghen tị với bạn. Điều đó có nghĩa là bạn đã đạt được điều gì đó nổi bật ở một khía cạnh nào đó. Nhưng nếu bạn ghen tị với người khác, điều đó có thể có nghĩa là bạn có những khuyết điểm cần cải thiện. Mỗi người đều là duy nhất và không cần thiết phải mong đợi người khác giống hệt bạn. Chính vì mỗi người đều có những đặc điểm, cá tính riêng mà thế giới trở nên nhiều màu sắc hơn. Cuộc sống đầy rẫy những bất ổn và thử thách, nhưng chúng ta có thể giải quyết chúng bằng sự kiên cường và trí tuệ. Sức mạnh nội tâm và thái độ tích cực với cuộc sống sẽ giúp chúng ta trong việc này. Tìm đường đi trong một thế giới đang thay đổi. Dù phải đối mặt với bao nhiêu áp lực, khó khăn, chúng ta cũng nên dũng cảm tiến về phía trước, bởi chỉ bằng cách này chúng ta mới có thể tiếp tục trưởng thành và tiến bộ. Trong thời đại phát triển nhanh chóng này, chúng ta thường cảm thấy lo lắng và căng thẳng. Tuy nhiên, chúng ta cần nhớ rằng sự bình yên và đơn giản bên trong cho phép chúng ta đương đầu tốt hơn với những thử thách. Hạnh phúc thường nằm trong cuộc sống đời thường hàng ngày, miễn là chúng ta cảm nhận được nó bằng trái tim mình. Đôi khi, chúng ta cảm thấy cô đơn, bối rối, như thể đang trôi nổi giữa biển người bao la. Nhưng chính sự cô đơn này khiến chúng ta phải suy nghĩ sâu sắc hơn về cuộc sống và mục tiêu của mình. Đừng sợ ở một mình, đó cũng là một trải nghiệm độc đáo. Cuộc sống đầy rẫy những lời dối trá và hứa hẹn đủ loại. Chúng ta phải biết phân biệt và trân trọng những lời nói, lời hứa chân thành đó. Đồng thời, bạn phải kiên định trong lời nói và việc làm của mình, không dễ dàng đưa ra những lời hứa mà mình không thể giữ được. Thay đổi là trạng thái bình thường của cuộc sống và chúng ta phải học cách thích nghi và chấp nhận nó. Khi người khác nghĩ rằng bạn đã thay đổi, đó không hẳn là điều xấu mà cũng có thể là bạn đang không ngừng trưởng thành và hoàn thiện. Đừng thay đổi bản thân vì ý kiến của người khác, hãy luôn là chính mình. Cuộc sống đầy những điều không chắc chắn, nhưng chính sự không chắc chắn này đã mang lại cho cuộc sống màu sắc và niềm vui. Chúng ta phải dũng cảm đối mặt với những điều chưa biết, tin vào khả năng của chính mình và tiếp tục khám phá và tiến về phía trước. Cuối cùng, đừng ràng buộc bản thân với những kỳ vọng và yêu cầu của người khác. Mỗi người đều có con đường riêng của mình và bạn nên dũng cảm đi theo con đường của riêng mình mà không cần quan tâm đến sự phán xét của người khác. Cuộc sống là một cuộc phiêu lưu tuyệt vời, chúng ta hãy dũng cảm đón nhận nó. Trong cuộc đời ngắn ngủi này, chúng ta thường phải đối mặt với những câu hỏi không có lời giải đáp, những thách thức mà chúng ta không thể tránh được.
Cuộc sống luôn nắm giữ những bí ẩn, những khó khăn không thể lường trước, và đôi khi chúng ta cảm thấy mình đang đi vào bóng tối mà không biết đường ra. Trong những khoảnh khắc như vậy, kiên nhẫn trở thành một người bạn đồng hành đắc lực. Chúng ta phải học cách chấp nhận sự không biết và tin tưởng vào bản thân mình. Dù có bao nhiêu khó khăn, chúng ta phải đi một mình trong cuộc hành trình này, và đó chính là lúc sức mạnh của tinh thần thực sự được thử thách. Không có công thức chắc chắn cho cuộc sống, không có hướng dẫn cụ thể cho từng tình huống. Chúng ta phải tự tìm ra cách để vượt qua mọi khó khăn, học từ những sai lầm và trải nghiệm. Sự học hỏi này là một phần quan trọng của cuộc hành trình cá nhân của mỗi người. Có lúc chúng ta sẽ gặp thất bại, và có lúc chúng ta sẽ buồn bã, nhưng điều quan trọng là chúng ta không nên bao giờ từ bỏ. Cuộc sống có thể khắc nghiệt, nhưng nó cũng đầy dẫy cơ hội và niềm vui nếu chúng ta biết cách nhìn nhận. Chúng ta có thể không biết đáp án cho tất cả mọi thứ, nhưng chúng ta có thể biết cách tiếp tục điều hướng cuộc đời mình với lòng kiên định và sự quyết tâm. Chúng ta hãy sống hết mình, yêu thương mọi người và không ngừng tìm kiếm ý nghĩa và hạnh phúc trong cuộc sống ngắn ngủi này. Cuối cùng, sẽ không có gì quý bằng việc chúng ta đã sống một cuộc đời đáng sống và đối mặt với mọi thách thức với lòng dũng cảm. Cuộc sống là một hành trình ngắn ngủi và phù du. Trên con đường này, chúng ta gặp phải nhiều thách thức, thất bại và những khoảnh khắc khó khăn. Nhưng điều quan trọng nhất là chúng ta không nên để những khó khăn ấy làm cho trái tim mình trở nên nặng nề và đau khổ. Cuộc sống không dừng lại để cho chúng ta nghĩ ngợi về những sai lầm hay hối hận. Nó tiếp tục trôi qua và thời gian không bao giờ quay lại. Vì vậy, thay vì đắm mình trong nỗi buồn và tự trách mình về những điều đã xảy ra, hãy học cách vui vẻ và tận hưởng mọi khoảnh khắc. Sự vui vẻ không phải là việc loại bỏ hoàn toàn nỗi buồn, mà là khả năng của con người để vượt qua nó. Chúng ta có thể học cách cười trước những sai lầm, biến những thất bại thành cơ hội học hỏi và tận hưởng những niềm vui nhỏ bé trong cuộc sống hàng ngày. Hãy nhớ rằng cuộc sống có nhiều màu sắc và điều kỳ diệu. Nếu chúng ta luôn tập trung vào những điều tích cực, chúng ta sẽ thấy mình tràn đầy năng lượng và hạnh phúc hơn. Hãy trân trọng mọi khoảnh khắc, từ những bữa cơm gia đình ấm áp đến những buổi tối vui vẻ với bạn bè. Ngoài ra, việc giúp đỡ và chia sẻ niềm vui cũng là cách tốt để làm cho cuộc sống của chúng ta thêm ý nghĩa. Khi chia sẻ niềm vui với người khác, chúng ta không chỉ làm cho họ hạnh phúc mà còn tạo ra một tinh thần đoàn kết và yêu thương trong cộng đồng. Vui vẻ là một lựa chọn, và chúng ta nên luôn lựa chọn nó để tạo nên một cuộc sống tràn đầy ý nghĩa và hạnh phúc. Hãy sống mỗi ngày với niềm tin và hy vọng, và hãy đón nhận cuộc sống với tâm hồn lạc quan và vui vẻ. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chúc quý vị nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.